Em chuẩn bị tới đâu rồi? Em chuẩn bị xong chưa? Em chuẩn bị trang điểm xinh đẹp hết rồi, không biết anh tới hay chưa ta? Giờ anh lên nè, em đợi em nha. Anh em ơi, ơi, tới giờ rồi, rước nhau thôi. Yeah. Rồi, anh tới rồi, vơi. Hỡi em yêu, anh chỉ muốn nói một điều, lấy anh đi. Để thôi đường về cô liêu, bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều. Bây giờ cũng là 1 giờ rồi nè, là gia đình đã chuẩn bị xong rồi, anh cũng chuẩn bị xong rồi, chuẩn bị là lên rước em nè. Giờ mẹ thấy sao, con chuẩn bị đi lấy vợ rồi nè. Mẹ rất vui và rất mừng. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi, mình sinh ra để thành. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì trong ấy anh đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Hôm nay bạn yêu thích mình sao nè? Đẹp nha. Cảm ơn nha. Còn bạn? Xuất sắc 10 điểm nha. Cảm ơn. Nhau đi em còn chờ gì? Đất chỗ ơi. Sao mình chung bước đi? Để say thu anh yêu em hơn ngàn đắm say. Để say thu em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Có đâu. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Trong ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây. Rồi không biết tình công em tới đâu rồi ta. Nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Kính thưa đại gái, thì hôm nay cũng gia đình chúng tôi đến đây cũng là rước cô dâu về dưới để trước tiên là vái lại ông bà tổ tiên sinh thành đã cháu tôi, và thứ hai là ra mắt họ nhà trai. Thì hôm nay theo chúng tôi đã trình cái thư để rước cô dâu, và cũng nhân cái việc rước dâu này thì chúng tôi cũng có một số lễ vật đưa con dâu chúng tôi về dưới. Khi cháu sang hướng dưới thì tôi cũng mong là khi cháu về cái môi trường sinh hoạt gia đình mới thì cũng mong ông bà thông gia là có áng hút nước dạy bảo cháu để cháu hòa nhập với cái cuộc sống của mình với kia. Cái khung chiến này thì với cháu còn trẻ cho nên là nhờ ông bà dạy dỗ bảo ban cho các cháu. Anh chị tôi cũng sẽ cố gắng dạy bảo giúp đỡ cho cháu để cháu trở thành những người đại hiện. Tôi cũng xin phép thay mặt họ nhà trai và cảm ơn họ nhà gái, đặc biệt là anh chị Xuôi đã đẻ ra đứa con. Thì chúng tôi cũng cố gắng về là làm sao tạo mọi điều kiện hỗ trợ cho hai con cho gia đình chúng ta ngày nó được phát triển và ngày nó càng có nhiều niềm vui mới rồi hạnh phúc mới. Và chúng tôi cũng rất là mong
bên gia đình nhà gái cũng hỗ trợ giúp đỡ con rể cũng như là cháu của chúng tôi. Sai đâu thì mình người lớn mà mình chỉ dạy cho con cháu ngày nó càng còn hoàn thiện và nó bồi đắp được cái hạnh phúc cho con cháu. Như vậy là chúng ta là những người lớn, chúng ta cảm thấy cũng rất là hạnh phúc rồi. Và cuối cùng thì cũng xin kính chúc ông trưởng tộc, chúc bên thông gia dồi dào sức khỏe và con niềm vui mới và hạnh phúc mới. Mong sống có quý tử. Sai rồi, sai mai là chồng của em. Tôi cũng đã sanh ra là 27 năm rồi. Thế bây giờ thì tôi giao cho chú rể với ông bạn đi. Mà tân hôn gia đình họ nhà trai đã đưa cô dâu về tới nhà hàng đoàn là mình sẽ được thực hiện theo cái nghi thức thủ tục, coi như là mình thắp nhang rồi xá cho hai cháu xá ông bà rồi ha. Để anh được thấy em luôn mỉm cười, hãy luôn siết chặt tay nhé. Dạ. Nha, anh có món quà nhỏ nhỏ gửi cho hai chồng. Dạ, cảm ơn. Rồi là anh Út. Hello. Now everything was perfect. I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning. Nghe Tám chúc việc cô dâu không? Chúc cả hai con nhà trăm năm hạnh phúc. Dạ. Chúc hai em trăm năm thì buôn mãn bạn đồng nhé. Dạ, em mua lên này. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new. Something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Hôm nay là ngày 8 tháng 10 2024, nhằm ngày 6 tháng 9 năm Giáp Thìn 2024 là ngày lễ thành hôn, là ngày vui trọng đại nhất của đời Nguyên Hương. Đón tiếp tân lang và thân gia nhân đẹp nhất trên hành tinh này ngày hôm nay, tôi chào đến mời Nhất Trương cùng với Thu Trang bước lên sân khấu. I'll be by your side till the day I die. Till I hear you say I do. Something old, something new. Something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond. Just look at us now. I wanna hear you say I do. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tìm trên thế giới này chỉ có mỗi em, chỉ một mình em, chỉ một mình em nét ngang nhưng xinh đẹp, không thể nào thoát, không thể nào mà thoát tay em. Vì yêu em nên anh sẽ phải nhớ ngay rằng kể từ nay em never sai, never sai. Nhanh vội xin lỗi khi mà nghe một tiếng thở dài. Ngồi ngay ngắn, xin nhận của anh ba lạy. Em là người luôn thắng, anh chỉ muốn được giải bày. Vì rằng, vì em là ánh trăng, là chúa của muôn vật, nên là anh nào dám vì hở một tí là em giận. Chà, người gì mà hiền, mới nói mấy câu thôi cũng phát điên. Muốn giải thích thôi cũng không được lên tiếng. Em nhớt rồi, chịu rồi. Nói thế thôi, nhưng anh cũng rất biết điều. Trêu vui vậy thôi chứ mà thương em là thương rất nhiều. Vì tìm trên thế giới này chỉ có mỗi em, chỉ một mình em, chỉ một mình em nét ngang nhưng xinh đẹp, không thể nào thoát, không thể nào mà thoát tay em. Vì yêu em nên anh sẽ phải nhớ ngay rằng kể từ nay em never sai, never sai. Nhanh vội xin lỗi khi mà nghe một tiếng thở dài. Có thể với ai thì em là cô bé, nhưng có lẽ với anh thì em là chúa tể. Mãi mãi chỉ yêu mình em một chúa tể, một chúa tể, chúa tể, chúa tể. Có thể với ai thì em thật nhỏ bé, nhưng có lẽ với anh thì em là chúa tể. Mãi mãi chỉ yêu mình em một chúa tể, một chúa tể, chúa tể, chúa tể, chúa tể. Chẳng ai còn cô đơn. Em biết không, đôi lời nói ở trong trái tim anh đã gìn giữ qua tận mấy xuân xanh. Anh yêu em bằng tất cả chân thành. Cứ từ lúc em sẽ nói lời chào đến nay, anh đã thấy yêu em đến điên đầu. Người có thấy yêu em đến điên đầu. Người có hay và em hơi